Sơ lược chưng cất phân đoạn. Chưng cất phân đoạn là gì? Chưng cất phân đoạn là một phương pháp tách các chất trong hỗn hợp dựa trên sự khác biệt về điểm sôi của chúng. Quá trình này thường được sử dụng để tách các hợp chất lỏng có điểm sôi gần nhau. Đoạn được hiểu là đoạn nhiệt độ hoặc khoảng nhiệt độ. So sánh chưng cất phân đoạn và chưng cất thường. Thiết bị. Không có cột chưng cất phân đoạn Vigro. Có cột chưng cất phân đoạn Vigro. Cột chưng cất phân đoạn ngoài thực tế có cấu tạo phức tạp hơn cột chưng cất phân đoạn trong phòng thí nghiệm. Ứng dụng. Tách các hỗn hợp có điểm sôi khác biệt lớn, từ 25 độ C trở lên. Tách các hỗn hợp có điểm sôi khác biệt nhỏ, nhỏ hơn 25 độ C. Hiệu quả tách. Hiệu quả thấp, khó tách hoàn toàn các chất có điểm sôi gần nhau. Hiệu quả cao, có thể tách tốt các chất có điểm sôi gần nhau. Tại sao chưng cất phân đoạn lại tách hiệu quả hơn chưng cất thường? Chưng cất phân đoạn có khả năng tách các chất hiệu quả hơn nhờ cột cất phân đoạn Vigro. Trong cột Vigro chứa các gai thủy tinh rỗng. Khi hỗn hợp lỏng trong bình chưng cất sôi, phần hơi bay lên sẽ chứa nhiều chất có nhiệt độ sôi thấp. Trong thí nghiệm này là ethanol, nhiệt độ sôi bằng 78,3 độ C, và ít chất có nhiệt độ sôi cao. Trong thí nghiệm này là nước, nhiệt độ sôi bằng 100 độ C. Hỗn hợp hơi đi vào cột Vigro, một phần tiếp xúc với các gai thủy tinh và bị ngưng tụ trên các gai đó. Chất lỏng ngưng tụ chứa nhiều chất có nhiệt độ sôi cao và ít chất có nhiệt độ sôi thấp rơi trở lại bình chưng cất. Quá trình chưng cất được lặp lại nhiều lần trong cột Vigro, làm cho phần hơi đi lên đỉnh cột sẽ giàu chất có nhiệt độ sôi thấp hơn. Trong chưng cất thường, quá trình chưng cất chỉ diễn ra một lần nên khả năng tách kém hơn. Chưng cất phân đoạn hỗn hợp ethanol, nước. 300 ml hỗn hợp ethanol, nước. Đo nhiệt độ. Khoảng 33 độ C. Đo độ cồn. Đo bằng cồn kế, thang gai laser. Độ cồn 58% hay 58 độ ở 33 độ C. Quy đổi sang độ cồn chuẩn ở 20 độ C là 53%. Giá đỡ bình cầu. Bếp ga. Bình cầu 500 ml. Vòng giữ khớp nối. Gắn bình cầu lên giá đỡ. Hạ bình cầu xuống mức phù hợp.
Thêm một vài viên đá bọt. Đá bọt là loại đá nhẹ, xốp và có nguồn gốc từ hoạt động núi lửa. Nó giúp chất lỏng sôi đều, tránh hiện tượng sôi cục bộ. Các quốc gia có mỏ đá bọt lớn như Ý, Thổ Nhĩ Kỳ, Hy Lạp, Mỹ và Chile. Bạn có thể dùng cát, mảnh sứ, vân vân để thay thế. Cho 300ml cồn 53% vào bình cầu. Cột trưng cất phân đoạn Vigro. Người phát minh, Henri Vigro. Henri Vigro có tên đầy đủ là Henri Narcisse Vigro. Ông sinh ngày 16 tháng 12 năm 1869 và qua đời ngày 25 tháng 10 năm 1951 tại làng Paris, ở phía bắc Burgundy, Pháp. Henri Vigro đã làm việc trong phòng thí nghiệm tại Viện Hóa học của Sorbonne ở Paris. Năm 1924, ông là một trong những người đầu tiên được trao giải thưởng Meilleur ouvrier de France dành cho những nghệ nhân vĩ đại nhất của nước Pháp. Năm 1925, ông được trao tặng huy hiệu hiệp sĩ của Legion d'honneur. Vaseline. Nó có tác dụng làm kín và bôi trơn các khớp nối, đồng thời giúp chúng ta dễ dàng tháo lắp các dụng cụ thí nghiệm. Chỉ nên bôi một ít Vaseline vào khoảng 1/3 hoặc 2/3 phía trên cổ, phần nhám ngoài. Không nên bôi xuống phía dưới, vì Vaseline có thể rơi vào bình cầu, làm ảnh hưởng đến hỗn hợp trong bình cầu. Xoay cột để Vaseline phân bố đều. Cổ nối chữ T. Nhiệt kế. Bầu nhiệt kế được đặt tại lối ra sinh hàn của hơi. Sinh hàn thẳng. Cổ nối xương bò. Gắn kẹp khớp nối. Lắp ống dẫn nước cho sinh hàn. Ống đong hứng chất lỏng ngưng tụ. Cấp nước cho sinh hàn. Bắt đầu. Bật bếp ga, cấp nhiệt cho bình cầu. Nhiệt độ hơi trên đỉnh cột đang tăng. Đến khoảng 78 độ C, nhiệt độ hơi ở đầu cột trưng cất bắt đầu tăng rất chậm. Tôi sẽ lấy phần chất lỏng đi ra ngoài sinh hàn trong đoạn nhiệt độ từ 78 độ C đến 83 độ C.
Các bạn có thể lấy chất lỏng ở đoạn nhiệt độ khác, theo ý mình. Nhiệt độ hơi ở đầu cột chưng cất càng cao, thì lượng nước đi ra càng nhiều. Lưu ý, hãy điều chỉnh nhiệt độ của bếp phù hợp, để nhiệt độ phần hơi đầu cột chưng cất đúng theo ý của mình. Diễn biến quá trình chưng cất. Khi hỗn hợp ethanol nước sôi. Do ethanol có nhiệt độ sôi thấp hơn, nên hơi bay lên chứa chủ yếu là ethanol. Hơi gặp các gai nhọn, bị ngưng tụ một phần. Do nước có nhiệt độ sôi cao hơn, nên chất lỏng ngưng tụ, chứa chủ yếu là nước. Hơi đi lên càng cao, càng giàu ethanol. Tỷ lệ ethanol ở đỉnh cột, cao hơn đáy cột. Hơi ở đỉnh cột đi vào sinh hàn và ngưng tụ. Chất lỏng được thu lấy vào bình hứng. Nhiệt độ đang nhích dần lên 83 độ C. Sau 60 phút chưng cất, nhiệt độ đã vượt qua 83 độ C một chút. Tắt bếp ngừng chưng cất. Tôi đã có trong tay 133ml dung dịch. Thời gian chưng cất 60 phút. Đoạn nhiệt độ 78 độ C đến 83 độ C. Phân đoạn 78 độ C đến 83 độ C, chứa chủ yếu ethanol. Các phân đoạn tiếp theo, tỷ lệ ethanol sẽ giảm dần. Đo độ cồn sản phẩm. Khoảng 37 độ C. Ở 37 độ C, độ cồn là 92,5%. Quy đổi sang độ cồn chuẩn, ta được 88%. Nếu so với chưng cất thường, chỉ đạt khoảng 70%, ta thấy chưng cất phân đoạn hiệu quả hơn rất nhiều. Hy vọng video có ích cho các bạn.